Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ bảy ngày 24 tháng 2 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 4, 3, 4, 4, 3, 5, 4, 5. Giải 6, các vé tận cùng mang số 2, 4, 7, 7, 5, 2, 3, 3, 1. Giải 5, các vé tận cùng mang số 1619, 7224, 1740, 4222, 1496, 0442. Giải 4, các vé tận cùng mang số 7837, 6860, 3636, 6890. Giải 3, các vé tận cùng mang số 33651, 22945, 66456, 46182, 39290, 34970. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 30504, 76199. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 81369. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 57333. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 1GF, 2GF, 3GF, 5GF, 10GF, 14GF, 16GF, 20GF.